Facebook là nơi bạn có thể kết nối với bạn bè và gia đình từ khắp nơi trên thế giới. Bạn có thể chia sẻ ảnh, cập nhật trạng thái, trò chuyện và tham gia vào các nhóm chung. Sau đây là cách tạo tài khoản Facebook trên iPhone. Cách tạo tài khoản Facebook. Bước 1. Bạn mở ứng dụng Facebook hoặc truy cập trang web Facebook, nhấn tạo tài khoản mới, rồi nhấn bắt đầu. Bước 2. Nhập tên của bạn, rồi nhấn tiếp. Bạn nhập ngày sinh, rồi bạn nhấn tiếp. Bước 3. Chọn giới tính. Bạn nhấn tiếp. Bạn nhập số di động của bạn rồi nhấn tiếp. Để sử dụng email, bạn chọn đăng ký bằng email. Bước 4. Bạn tạo mật khẩu và nhấn tiếp. Chọn đăng ký. Sau đó, bạn xác minh địa chỉ email hoặc số điện thoại để hoàn tất quá trình tạo tài khoản Facebook. Chỉ với vài bước đơn giản là bạn đã có thể tạo tài khoản Facebook cho mình rồi. Nếu thấy hay bạn nhớ chia sẻ video nhé.